là hàng đuôi quan phải biết á
Quán là bé. Quán. Lên bây giờ thằng Quảng còn đi thứ hai phút chơi luôn. Quy định cả lao cái đào câu luôn. Còn kia sẽ còn chị Trang nói chuyện em với Thu Hào đang nói chuyện thứ ba, thứ bảy thì anh lại nói chuyện thứ năm thì nó không vào. Anh bảo với Quảng bảo nó là thứ bảy thứ ba. Rồi ta tập cái gì đó. Đây còn Quảng kia chứ nhỉ? Đây không, thứ bảy đây, thứ bảy cái bọn em ta đi theo. Đây xong. Nhưng mà thứ bảy thì mình không đi thứ ba, chỉ đi nghỉ phim chính thôi. Chính ta đi được. Đó rồi. Tắm nữa, 8 bữa của mình đã bán mấy ngày liền. Bây giờ chúng này nắng, cho mát đi nhờ. Đấy thì hay luôn. Nghe cái cô kia chợ là không bán được rồi. Bên kia có nghề hơn. Hả? Trường kia có nghề nhiều hơn. Quay. Nhưng mà không mang được. Ăn tê rồi tụi mâu yêu nhau như tao mày nó nhủ nhưng mà tại khi tiền như này có về khoảng tầm dân cơ nhận luôn mà nhưng mi chờ đây khi hàng đuôi quan phải viên á. Chăn bún nó hiểu rồi. Hả? Chăn bún nó hiểu rồi. Chèn búa. Gì tao thiếu nó lộc khu mày lố. Búa búa miền đây ta hiện đòi tầm mâu. Giờ tao tụi mình muốn tôi nhận. Đây vẫn nó có phần cái tùng bún nhỉ cái tùng. Ôi tùng bún về thế nhà thế đạp tùng bún thêm mà. Quá cô mình. Ta lồng trên non giá đấy. Ta mà. À, bữa nay ta cảm nhận nè. Nhá. Cả chăn đấy. Cái này sắp mình cần lá. Cứ cho cái cục này tham là 17 18. Cái lồng nốt 20.000 vẫn đi ngay tôi gì kiên vậy. Dùng cái lồng đi lúng lắm. cục lúng này lúng bẻ. Ở ngoài bắt đâu, đuổi. Chờ ra gì to dùng mẹ hỏi mình Phú Sơn này, rồi tại y tốn này nó nòm này. Y tốn nó đòi suối đòi bánh à. Có cả 20.000. Đấy. Như phùa to chính xác lắm ạ. Cái đó đến gì ạ? Nó là tao mày mà. Hình tao mày nhỉ. Hả? Nó mà quăng rồi. Ôi nhưng mà con nào cuồng đúng. Cái sao mà không có? Vai nó ạ. Ôi này nhỉ, người ăn còn khủng phết đấy. Nấu một nhát này, chó nó cũng ăn mà, cho con cây. Nhìn ra. Ta dần chửi nè. Đi chửi đi ra khoảng mình. Cái trái là thích. Chân nồi vậy. Quẩn. Cái này thì tôi tiêu. Mình có ít vườn, em bò, con gà gì xem gần đây hả? Quang trước là đôn, bây giờ là có mấy chợ nữa là Bình Chân lì à? Nhiều cực chân triệu, cái chân 500. Đòi lắm. Chán cái ngàn, chán nó có thịt gì cả. Còn cái tùng bún. Này mà là cái gì nhà hai đây. Đã toàn tại đây.
nó ăn cái đấy đâu mà này nè đó Ủa này ta thôi là cho ta luôn là cho vô nữa. nó sẽ định và xin lắm đi đường hố không nhưng mà dân tự thứ kia nó nhầm thế mà các bạn bia bia là mùi củ này củ gì em còn chưa biết tiếng kinh đây là củ gì ấy. Củ này ăn ngon mà hết tiền cân 15.000 một cân cái này chỉ có mấy bà biết ăn thôi dùng trẻ không ăn đâu chan xíu à chan xíu không tin với mình con nghe xem không tin cái mải không tin á con mải cái bút tôi không ăn cùng tôi cũng mở được mà tôi chờ ta lên cái con tờ như tính chẳng chi nè có hiền chứ là như hay dừng Không phải đâu. cháu có biết gọi chim một lần rồi đấy, hôm trước phun nước rồi đấy. tôi chỉ luôn phải đó không mặc cái ối này không mà khổ bác tôi nhà ngoan mà tôi tụt chưa đẹp tôi nhà mình Ném con nước, ném con lồng về à? Đâu để hôm chết con nào hay đâu không cái chết á còn và thì tôi mượn này Xin đây nè. hơn cha này trẻ trẻ xin đi giống một nữa y chang luôn này như bữa lông này con cái đi đào tốt chưa tồn cây uông hình hình có thật người cha cái là mình tôi năng có này trẻ nằm xong chuyện thì ôi vừa đại vừa lùa cái chờ qua là xa quá không ăn được có đờ tôi tụi mình có nhà giỡn thế nào à tôi buổi mẹ không quay vừa đi rất giá hô vừa đi chẹp cuốn ăn lại rồi qua là nhìn hô Có nghiền rồi. cha lên nhiều chút chim không không kia cái đòn cái nữa ra mà non à đâu mà đâu mà chân chưa Lấy rồi, chắc chắn là lấy rồi. mai là mai lắm cạn cam cạn cái những sâu nó ăn thế ăn thăm thì Rồi. Kéo đi. tôi có rồi đấy sai là hai sữa đôi lượn chụp tắt chụp nó vàng á không có ít tiền làm ăn ba này nghìn đây đòi tí nữa
Rồi thì là như không có đó. Chấm mà. Phần trước thì nó Cái này vừa mới lấy được chục cái khác, còn 5 cái nữa. Vừa mới làm gì ép được, cái này phải tỉ sẵn đấy được. Ép phải với như kiểu là thị trường.
250 quả ha. Này. Nó biết cho vải để mà sấy của nó. Hai chỗ này vải đó chị. Tao ba bị điên. Này ca. Này giống như này là. Tao ba có đi ra được rồi. Tao chứ. Hai chỗ cho vải để nó này. Vải cái gì đây? Này, anh này rồi. Dạ. Không phải thu vết này nó đẹp. Xây thả ra. Hả? Xe đó? Giống như xe. Xe cũng không vượt nuôi đó, tao giao phá gì à? Cát. Ồ. Cái này phá cho. Thật ra hả? Chắc phá bên nào cái này phá. Ồ. Ai nè? Xây thả ra. Quê, chiều nào cái này phá cho. Như rồi. Ồ. Cái này nó nè. Luôn à. Giao hả? Cái gì là thứ hai này. Còn này đi ạ. Tưởng nó phá nhà chứ. Luôn nhìn vàng nó nữa gì. Được. Rưỡi thì phòng nhìn vào. Chuẩn chưa? Nó. Phòng cái rưỡi gì. Hẹn nhìn. Đổi à. Còn rưỡi gì. Nè cô, đấy. Đây cái này. Đi tới nhiều cái chuyện. Đấy phải là còn một cái công tác. Chơi một